Trước cửa nhà tôi đặt một đôi sư tử đá nhỏ 10 cm. Hàng xóm chụp ảnh gửi đến nhóm chủ sở hữu. Mai, trong nhóm có một chủ nhân tên là người nhà đã đến nhà tôi ở thị trấn Bích Dốc. Cô đá nhỏ, ngôi nhà cô sống đã trở thành một ngôi nhà âm phủ rồi. Thật đấy. Khi nhìn thấy câu nói này trong nhóm, tôi lập tức làm nổ tung căn nhà mà mẹ tôi vừa mua. Chưa đầy 2 tháng kể từ khi tôi chuyển đến đây, hắn lại gửi đến một tin nhắn, nhà cừu biến thành nhà âm, chỉ cần ở trong đó 7749 ngày. Người sống điện giật người chết. Tôi đang chỉnh sửa văn bản để mắng hắn ta. Phát hiện trong nhóm chủ sở hữu đã có người mắng rồi. 402 không phải. Đừng lo lắng vào buổi tối, được không? 601 đáng sợ như vậy. Bên này bồi thường cho tôi 10 đồng có được không? 101 cái quái gì theo lý thuyết này? Mua 2 tiếng có thể giết cả nhà người ta. Người nhàn rỗi trích dẫn tin nhắn 101 và trả lời, tất nhiên, không dễ dàng như vậy. Đầu tiên phải luyện nhà dê thành nhà đại bàng thì vô cùng khó khăn. 2 tiếng này là để bảo vệ âm khí trong nhà, không tiết lộ, như vậy mới có thể đảm bảo âm khí bị người sống ở bên trong hấp thụ hoàn toàn. Người đàn ông nhàn rỗi lại đến với tôi. Con sư tử đá nhỏ này từ đâu ra? Lại là hôm nào đặt ở cửa nhà cô? Ngày con sư tử đá nhỏ được đặt, đó là ngày đầu tiên nhà Dương biến thành nhà âm. Mau tính xem đã ngủ trong nhà bao nhiêu ngày rồi đi. Bệnh thần kinh ở đâu ra? Càng nói càng thái quá. Tôi tức giận. Tôi sắp gửi tin chửi mắng. Đột nhiên, có người trong nhóm gửi một bức ảnh thật. 902 người nhàn rỗi này hình như là một đạo sĩ. Đây là hình ảnh của vòng kết nối bạn bè của hắn. Tôi nhanh chóng đặt ảnh đại diện của người nhàn rỗi. Lúc này tôi mới để ý. Hình đại diện của hắn là một trận bát quái. Vòng kết nối bạn bè cũng rất đơn giản. Chỉ một tấm chữ vàng đầy xanh là ảnh chính hãng. Người nhàn rỗi tiếp tục nói, gần đây cô có thường xuyên bị ốm không? Bây giờ là nhiệt độ 40 độ. Nhà cô không cần bật điều hòa sao? 603 nói 40 độ không bật điều hòa không khí. Đùa gì vậy? Khu phố của chúng tôi chủ yếu là siêu lớn, cửa sổ kính suốt từ trần đến sàn. Nhưng mùa hè đó gọi là một cái nóng. 201 tôi bật điều hòa không khí ở 28 độ. Trước đây tôi luôn nghĩ khu vực này có vị trí địa lý tốt. Vì vậy, mùa đông ấm áp và mùa hè mát mẻ. Nhà của những người khác chắc chắn mát mẻ như nhà tôi. Mát chỉ có nhà tôi, ngoài ra còn có điểm bị bệnh. Và hắn cũng đúng, tôi luôn tràn đầy năng lượng. Nhưng trong thời gian này cơ thể lại càng ngày càng nặng nề mệt mỏi. Nhưng chỉ dựa vào 2 điểm này mà nói nhà tôi biến thành nhà âm. Quá xa vời. Người đàn ông nhàn rỗi tiếp tục. Tôi biết cô rất khó tin. Trong trường hợp đó, tự kiểm tra nhé. Nhà có phải là nhà không? Muốn nhà Dương biến thành nhà âm, bước đầu tiên là ngăn ánh sáng mặt trời chiếu vào. Tôi cười lạnh một tiếng trả lời, anh có hài hước không? Vừa rồi trong nhóm đã có người nói rồi. Khu phố của chúng tôi tiêu chuẩn với cửa sổ san toàn mỗi ngày nắng rất nhiều. Người nhàn rỗi nói mặt trời thuộc về lửa, và nước và lửa, muốn ánh mặt trời không vào được, chỉ cần xả nước bên cửa sổ là được. Tất nhiên, nước thông thường chắc chắn không được. Tôi vô thức nhìn lên ngưỡng cửa sổ phòng mình. Trên đó đặt một chai hương liệu lớn. Trong chai thơm còn có 4 cây hương thơm đen. Đây là khi chúng tôi chuyển đến. Bạn cùng phòng đưa cho tôi. Cô ấy nói hương liệu giúp ngủ, bảo tôi đặt nó trên bệ cửa sổ. Người nhàn rỗi nói tiếp. Cô đi đến cửa sổ sàn ban công trước, chụp cho tôi xem toàn bộ cửa sổ đó. Sau đó hắn lại thêm một câu. Cô không sống một mình phải không? Cẩn thận khi chụp, đừng để ai phát hiện. Tôi không trả lời trực tiếp câu hỏi của hắn, mà hỏi tại sao. Câu trả lời của người nhàn rỗi khiến da đầu tôi tê liệt ngay lập tức. Quá trình biến thành nhà âm cực kỳ phức tạp và phức tạp. Hơn nữa đặc biệt dễ bị tổn thất. Cho nên bình thường người luyện hóa nhà âm sẽ sống cùng nhau trong nhà. Như vậy không chỉ tiện cho việc bố trí, cũng thuận tiện để theo dõi con mồi. Ngủ bao nhiêu ngày rồi? Trái tim tôi thắt chặt. Từ từ nhìn lên 2 người bạn cùng phòng của tôi. Họ đang ngồi trên ghế sofa, thư giãn xem tivi. Bình Bình là bạn cùng phòng và bạn thân của tôi trong 4 năm sau khi chúng ta tốt nghiệp. Cô ấy luôn sống với tôi, cho dù đó là ngôi nhà cũ hay là bây giờ bộ sàn phẳng lớn này. Tôi không chia cô ta một xu tiền thuê nhà, bởi vì bố mẹ tôi đã để lại cho tôi rất nhiều tài sản. Tôi không quan tâm đến tiền. Bình Bình được thi từ trên núi từng bước một, đang từng bước đấu tranh lên trên. Là bạn thân của cô ấy, tôi sẵn sàng làm hết sức mình để giúp cô ấy. Người còn lại là tôi đã hỗ trợ học sinh nghèo trong 10 năm. Chị Trương, sau khi thi tuyển sinh đại học, cô ta đến quán trà sữa ở Giang Thành làm việc trước. Tôi đã báo hết tiền học đại học của cô ta, nhưng cô ta vẫn muốn kiếm thêm tiền, bởi vì cô biết tương lai cuộc sống chỉ có thể dựa vào chính mình. Đối với cô gái tỉnh táo này, tôi cũng rất ngưỡng mộ. Tôi chủ động đề nghị để Trương tiểu muội đến ở bên tôi, có thể tiết kiệm tiền thuê nhà. Chính là 2 người mà tôi đã đối xử như vậy. Một trong số họ muốn tôi chết sao? Tôi ngồi ở bàn ăn, đặt điện thoại thành im lặng, sau đó chụp ảnh cho người nhàn rỗi. Tôi nghi ngờ hỏi, phía trước cửa sổ hình như không có gì về nước cả. Người nhàn rỗi lập tức trả lời tôi nói có. Cô đi vào để xem hạ cánh 4 góc cửa sổ. Chậm rãi đi đến trước cửa sổ, mắt tôi quét qua Bình Bình và Trương tiểu muội. May mà cả hai đều không quan tâm đến hành động của tôi. Tôi giả vờ nhìn không cảnh đêm ngoài cửa sổ. Trên thực tế, nhìn một cách lặng lẽ. 4 góc của cửa sổ, trên mỗi góc đều có một đồng tiền để che mắt. Có người còn đem đồng tiền sơn màu đen như khung cửa sổ. Nếu không phải là người nhàn rỗi nói cho tôi biết vị trí chính xác của đồng xu, bình thường tôi không thể để ý được. Tôi nhanh chóng chụp ảnh chi tiết của đồng xu gửi cho người nhàn rỗi. Ai ngờ một ánh sáng chẳng chói mắt, chớp 3 lần. Xong rồi, bởi vì cửa sổ sàn bên này ánh sáng quá tối, điện thoại tự động chuyển sang chế độ đèn flashy. Ngay khi tôi đang nghĩ về lý do, trưởng muội chân trần xuất hiện sau lưng tôi, đặt đầu lên vai tôi. Mắt cũng rơi vào điện thoại của tôi.
Chị Nguyệt, chị đang chụp gì vậy? Âm thanh bất ngờ khiến tim tôi đập thình thịch. Tôi vô thức khóa màn hình điện thoại, sau đó cười đến muốn chụp cảnh đêm. Sau đó gửi một vòng kết nối bạn bè của giấc mơ điện tử. Trương nắm lấy tay tôi và vẫy tay. Chị Nguyệt Nguyệt là ai khiến chị mơ vậy? Nói đi, tôi sẽ giúp cô. Tôi lặng lẽ chọc ra cánh tay, nụ cười trên mặt không thay đổi. Cô nghĩ xem ai dám chọc chị của Nguyệt cô? Nguyệt Sắp 11 giờ rồi, ngày mai chắc là ca sáng rồi. Chưa đi tắm. Tiểu muội thè lưỡi ra. Về phòng lấy quần áo đi vào phòng tắm. Tôi quay lại bàn ăn, nhanh chóng kiểm tra tin nhắn của người nhàn rỗi. Đây gọi là tiền đồng của chú Thủy. Cái này bạn chụp cho tôi là chú Thủy giao cho Long Xà. Chắc là đồ vật chôn cất của ngôi mộ ngàn năm tuổi. Những đồng tiền này rất nặng. Lại trời nước, muốn chặn ánh sáng mặt trời của nhà cô là quá đủ. Nhanh chóng đi xem lại các cửa sổ khác. Tôi vô tình đặt công khai, nhìn hết cửa sổ khu vực rồi. Quả nhiên trên mỗi cửa sổ không phải có đồng tiền. Trên bệ cửa sổ là một chai hương liệu lớn. Tôi nghĩ rồi, hay là chụp hương cho người nhàn rỗi. Anh vừa nói nước thông thường là vô dụng. Vậy những gì trong những chai thơm này? Người nhàn rỗi nói rằng cô không muốn biết. Ngón tay tôi run rẩy, nhưng vẫn gõ vài chữ. Nói đi, người nhàn rỗi trả lời tôi rằng đó là nước ướt. Cứ 7 ngày lại phải đổi một cái mới. Nếu không thì không thể ngăn được ánh mặt trời. Khoảnh khắc nhìn thấy câu nói này, các mạch máu trong não tôi như muốn vỡ ra. Mọi bộ phận trên cơ thể đều run rẩy. Và phản ứng của chủ sở hữu trong nhóm cũng giống như tôi. 902 vẫy chưởng, sợ hãi ngơ ngác tại chỗ. 703 nửa đêm cảm giác như đang xem phim ma. 804 không phải là hai cô đâu. Trò đùa thông đồng, cố tình chơi chúng tôi. Người nhàn rỗi không để ý đến những người trong nhóm. Nhưng một lần nữa, tắc tôi. Nhà cô chắc chắn bây giờ không bật máy điều hòa. Nhiệt độ hôm nay là 42 độ, ngay cả ban đêm cũng rất oi bức. Bây giờ cô thử mở cửa đi, xem nhiệt độ bên ngoài có thể vào nhà cô không. Để không làm cô cùng phòng nghi ngờ, tôi vào bếp dọn dẹp đống rác thải nhà bếp trước đã. Sau đó cầm túi rác mở cửa. Và khoảnh khắc tôi bước ra khỏi cửa, sóng nhiệt ập đến như sóng thần. Nhưng khi về đến nhà vẫn lạnh như mọi khi. Để xác minh lời nói của người nhàn rỗi, tôi còn cố ý đặt một nửa cơ thể vào khung cửa, một nửa đặt bên ngoài khung cửa. Nửa nóng, nửa lạnh. Khoảnh khắc này tôi thực sự cảm nhận được hơi nóng bên ngoài không vào được nhà tôi. Điều này thực sự quá bất thường. Những người nhàn rỗi lại thúc giục trong nhóm rằng sau khi xác minh, cô nhanh chóng nhớ lại một chút. Sư tử đá nhỏ được đặt ở cổng hàng chục. Ngay con sư tử đá nhỏ được đặt là nhà dương biến thành nhà âm. Tính xem cô đã ở trong nhà bao nhiêu ngày rồi. Tôi không khỏi cẩn thận một chút, bắt đầu xem lịch điện thoại di động. Hôm nay là ngày 25 tháng 8. Nhưng tôi để trước cửa nhà vào ngày mùng 10 giờ. Đã hoàn toàn không ảnh hưởng. Thời gian trước công ty quá bận rộn, thêm cải tạo chuyển nhà, tất cả mọi thứ cùng nhau. Một mình tôi gần như chia thành 8 người dùng. Chúng tôi chuyển đến vào ngày mùng 1 tháng 7. Chỉ nhớ ở lại vài ngày thôi. Khi ba chúng tôi ăn cơm, một trong những người bạn cùng phòng đề cập đến việc mua một con sư tử đá nhỏ. Một bên vẫn đang nghe điện thoại của công ty, cho nên căn bản không nhớ là ai mua. Nhưng tôi vẫn chưa chết. Nghĩa là nhà thuận âm của tôi vẫn chưa đến 49 Bây giờ là 11 giờ tối. Tôi chỉ có 1 giờ an toàn tuyệt đối. Mỗi ngày sau đó cũng có thể vượt quá mức tạm dừng 49 ngày mà người nhàn rỗi nói. Bởi vì từ khi chuyển nhà mới, mỗi ngày đều là ở nhà. Mà Bình Bình đi công tác 2 ngày nữa, chị Trương đi học ở giữa. Một đêm không ở, cả hai đều không nguy hiểm như tôi. Bây giờ tôi cũng không có thời gian để quan tâm chuyện nhỏ là ngày nào, là ai đặt. Bây giờ tôi chỉ cần chọn rời khỏi nhà, không ngủ đủ 49 ngày. Tôi an toàn. Tôi đã trả lời những người nhàn rỗi trong nhóm. Mặc dù không chắc những gì nói có đúng không, nhưng nghe người ta khuyên ăn cơm no, tôi quyết định đi khách sạn trước. Ngày mai sẽ tìm thấy phong thủy đến xem nhà. Nhưng khoảnh khắc tôi gửi đi, người nhàn rỗi thì liên tục gửi 3 tin nhắn đừng ra ngoài, đừng ra ngoài, đừng ra ngoài ngay bây giờ. Sau khi gửi xong, hắn ở trong nhóm điên cuồng tắc tôi, sợ tôi không nhìn thấy. Tôi lấy áo khoác làm bằng chứng, hỏi hắn ta tại sao không được ra ngoài. Người nhàn rỗi trả lời, nếu cô đã ở nhà hơn 42 ngày, thân hồn của cô đã không còn đầy đủ rồi. Đi chơi vào ban đêm, nếu gặp phải ma, rất có thể bị quỷ ám. Mà thậm chí có thể kiểm soát cô, thân thể chết. Trước tiên cô phải xác định xem hôm nay có phải là ngày thứ 49 không. Nếu không, cô chỉ cần đợi đến ngày sau đó đi tìm thấy phong thủy giỏi. Tôi đã dùng tin nhắn trên của người nhàn rỗi rồi. Vậy anh có thể giúp tôi giải quyết việc này không? Tôi có thể trả gấp đôi. Tôi sống cùng tòa nhà với cô, nhưng bây giờ tôi đang ở ngoài thành phố không về được. Trái tim tôi mạnh mẽ, chỉ có thể quay lại nếu hôm nay chính xác là ngày thứ 49 thì sao? Điều gì xảy ra khi qua 12 giờ? Tôi chỉ có thể chúc cô may mắn. Nhưng tôi sẽ làm mọi thứ có thể để cứu cô. Nhưng tôi không thể đảm bảo kết quả cuối cùng. Tôi cố giữ bình tĩnh. Về phòng, tôi bắt đầu thử liên lạc với đạo sĩ cùng thành phố qua mạng, điện thoại của nhà sư, nhưng gọi qua không phải là không ai trả lời. Không kịp đến trong vòng 1 giờ nữa. Không có cách nào. Bây giờ tôi chỉ có thể tìm ra trước. Hôm nay là ngày thứ mấy sư tử đá nhỏ được miễn là không phải ngày thứ 49. Tôi sẽ an toàn khi trời sáng. Khi tôi ra khỏi phòng, em gái vẫn đang tắm, thường xuyên thay đổi tư thế, vẫn đang xem tivi. Rõ ràng là trên tivi không ngừng cười, sắc mặt bình thản nhưng lại u ám lạ thường. Rõ ràng là cô ta đang nghĩ gì đó. Tôi cố tình giả vờ nhìn xuống điện thoại, sau đó vô tình mở miệng hỏi Bình Bình, con sư tử đá nhỏ trước cửa nhà chúng ta là ai mua vậy? Tôi có thể cảm nhận được tầm nhìn của Bình Bình rơi vào tôi. Nguyệt Nguyệt,
Tại sao cô hỏi chuyện này mà không có lý do? Nhưng khi tôi nhìn lên cô ấy, cô ta đã quay đầu tập trung nhìn chằm chằm vào tivi. Mỉm cười, nụ cười này có vẻ dịu dàng, nhưng không có lý do gì khiến tôi cảm thấy lạnh trong lòng. Tôi cầm lấy trà sữa trên bàn uống một ngụm, giải tỏa căng thẳng. 2 ngày trước có một anh chuyển phát nhanh giao hàng, khen ngợi sư tử đá nhỏ ở cửa rất dễ thương. Một đồng nghiệp của tôi sắp chuyển đến một ngôi nhà mới. Tôi muốn tặng cô ta một đôi bình thường không? Quan tâm nhún vai, vậy cô đi hỏi em gái đi, đồ là em gái mua. Thời gian dường như đã dừng lại, tin tôi cũng chậm lại. Chưa bao giờ cảm thấy Trương tắm chậm như vậy. Mặc dù lo lắng, nhưng tôi vẫn quay lại trong đầu. Nếu như giữa Bình Bình và Trương Tiểu Muội có một người muốn hại tôi, vậy đúng là khả năng của em gái Trương lớn hơn một chút. Bình thường tính cả đại học đã sống với tôi 5 năm rồi, và thời gian chị Trương đến quá trùng hợp với thời điểm ngôi nhà của tôi biến thành một ngôi nhà thật không dễ dàng. Đợi đến khi Trương Tiểu Muội tắm xong, tôi đã lặp lại những gì vừa rồi. Trương không hề do dự, trực tiếp đưa điện thoại cho chị Nguyệt. Tôi mua trên trang Pinsi, cô tự xem trước đi, tôi đi thổi tóc đây. Thái độ cởi mở của Trương tôi lại có chút không hiểu nữa, nhưng tôi không thể quan tâm đến bất cứ điều gì khác. Mở đơn hàng cô ta mua sư tử đá nhỏ. Thời gian ký nhận là 6 giờ chiều ngày mồng 5 tháng 7. Vậy là hôm nào đặt ở cửa? Ngay khi tôi bị cuốn hút bởi những gì tôi nghĩ, đột nhiên một bàn tay lạnh lẽo đè lên trán tôi. Nguyệt sao lại đổ nhiều mồ hôi lạnh như vậy? Tôi cắn chặt môi để kiểm soát bản thân không hét lên. Sao hôm nay Bình và Trương Tiểu Muội đi bộ không có âm thanh gì cả? Nguyệt vừa rồi tôi đã phát hiện cô có chút kỳ quái. Là thân thể không khỏe sao? Quan tâm trong mắt Bình không phải là giả. 7 năm bạn thân, tôi có thể tin cô ta không? Tôi nghĩ rồi vẫn là mở miệng bình thường. Còn nhớ con sư tử mà em gái tôi mua không? Chuyển phát nhanh được tháo dỡ và đặt ở cổng của chúng ta vào ngày mấy? Hôm đó tôi đã tháo dỡ nó. Tôi để cửa. Cô ấy lật qua album ảnh điện thoại di động, sau đó cho tôi xem một bức ảnh. Hôm đó tôi nghĩ con sư tử nhỏ này rất vui. Chỉ cần chụp một bức ảnh, tôi lấy điện thoại di động của Bình, nhìn chăm chăm vào thời gian chụp ảnh, mắt sắp phun lửa rồi. Thời gian là 6:30 chiều ngày mồng 5 tháng 7. Hôm nay đã là ngày 25 tháng 8 rồi, dù sao cũng đã 11 ngày rồi. Tôi lập tức chụp ảnh màn hình ảnh và thông tin đặt hàng đã được gửi đến nhóm. Tuyệt vời, người nhàn rỗi, sư tử đá đã ở trước cửa nhà tôi 11 ngày rồi. Tôi không ổn sao? Cái quái gì vậy? 902 còn có thể xảy ra chuyện gì nữa? Chắc chắn là kẻ nói dối. 601 ha ha, kẻ lừa đảo đã bị lộ. 401 tôi khuyên cô nên gọi cảnh sát đi. Nửa đêm làm người ta sợ hãi. 202 tôi vừa nghĩ tắc là người nhàn rỗi, phát hiện hắn ta đã rút khỏi nhóm rồi. Chắc là 401 nói muốn báo cảnh sát. Hắn chột dạ, tôi mở danh sách nhóm, phát hiện người nhàn rỗi thật sự không còn ở trong nhóm nữa. Hàng xóm an ủi tôi, bảo tôi đừng để tâm, cũng may là giả. Lúc này vẫn không nói chuyện nhóm chủ, cũng đã gửi một vài tin nhắn là nghiệp vụ, rất xin lỗi các chủ sở hữu. Tôi vừa đi tuần tra, không thấy tin nhắn trong nhóm. Gần đây thực sự đã xuất hiện một mô hình lừa đảo mới. Kẻ lừa đảo sẽ ẩn nấp trong nhóm chủ sở hữu, giả làm chủ và hàng xóm, sau đó bán các sản phẩm phong thủy giá cao. Xin các chủ sở hữu hãy cảnh giác, không dễ dàng tin lời người lạ. Mặc dù hắn đã tự rút khỏi nhóm, nhưng ngày mai tôi sẽ để đồng nghiệp làm ca ngày đến đồn cảnh sát báo án, ngăn chặn người khác bị lừa. Các chủ nhân trong nhóm đều khen ngợi thái độ tốt của Tiểu Vương. Phí tài sản 6 nhân dân tệ 1 mét vuông, cố nhiên là giá trị tuyệt vời. Để đảm bảo an toàn cho chủ sở hữu, nghiệp vụ có một nhân viên ở mỗi tòa nhà. Ban đêm ở dưới tầng hầm, từ 8 giờ tối đến 8 giờ sáng, cứ 2 giờ một lần, mỗi tầng phải tuần tra một lần. Và Vương phụ trách tòa nhà số 44, hắn cũng là chủ nhân của nhóm này. Mặc dù mọi người đều nói người nhàn rỗi là kẻ nói dối, nhưng trái tim tôi không hề thư giãn. Nếu hắn ta chỉ là một kẻ lừa đảo, sao biết nhiều về gia đình tôi thế? Hơn nữa, sự chênh lệch nhiệt độ rõ ràng này thì giải thích thế nào? Suy nghĩ của tôi như bị kéo vào một vòng xoáy, không thể tìm ra lối thoát. Ngay lúc này, điện thoại đột nhiên liên tục rung 2 lần. Tôi vội vàng kiểm tra, là 2 thông báo kết bạn trên WeChat. Đầu tiên là người nhàn rỗi yêu cầu thêm bạn làm bạn. Tin nhắn là tôi bị chủ nhóm đá. Thực hiện trên đơn hàng cô gửi, không phải cùng một cái trước cửa nhà cô. Sư tử nhỏ trong đơn hàng của cô nhìn là vật thô tục chưa từng mở ánh sáng, nhưng cái này trước cửa nhà cô đã dùng máu chấm vào mắt rồi. Hết rồi, bởi vì cô không có linh lực, cho nên không nhìn ra. Nhìn kỹ vẻ ngoài của họ, sư tử đá nhỏ trước cửa nhà cô có cánh, và con sư tử đá nhỏ trên đơn hàng của cô không có cánh. Người thứ hai là nghiệp vụ, yêu cầu thêm bạn làm bạn. Tôi liên tục phóng to hình ảnh trong điện thoại, nhưng vẫn không nhìn rõ cánh của sư tử đá nhỏ. Tôi chỉ đơn giản là mở cửa phòng, muốn tận mắt nhìn thấy. Nhưng đèn điều khiển bằng giọng nói ở hành lang dường như bị hỏng rồi. Ngay cả khi tôi dậm chân mạnh cũng không sáng. Một tay bật đèn pin của điện thoại, tay còn lại muốn cầm sư tử đá nhỏ trên tay xem. Khoảnh khắc tôi chạm vào con sư tử đá nhỏ, nhiệt độ cao nhất thời, không chỉ làm cho tay tôi cảm thấy đau đớn, ngoài ra còn có những vết rộp đỏ và lớn giữa các ngón tay. Đáng sợ hơn là sư tử đá nhỏ vì còn sống thường xông vào tôi sợ đến mức ngồi xuống đất, suýt chút không khống chế được hét lên. Nhưng khi tôi nhìn lại, sư tử đá nhỏ đứng yên ở đó, như thể mọi thứ đều là ảo giác của tôi. Và nỗi đau của vết bỏng này, nó làm tôi nhớ đến một điều rất quan trọng. Hôm đó tôi đang nấu ăn, không cẩn thận bị dầu ôm vào ngón tay. Tôi đi tìm Bình hỏi kem bỏng để ở đâu. Vì đau quá nên tôi quên gõ cửa.
Kết quả thấy phẳng, Bình lại dùng một miếng vải đỏ lau thân cho sư tử đá. Cô ta cười nói, đây là học trên mạng để mở đèn cho sư tử đá. Như vậy có thể sư tử đá có linh tính, có thể bảo vệ chúng ta. Bởi vì hôm đó nhà không tìm thấy thuốc mỡ bỏng, tôi đã gọi giao hàng để giao thuốc. Tôi tìm thấy đơn hàng và xem ngày tháng. Hôm đó là ngày mồng 7 tháng 7. Tôi nhanh chóng tính toán số ngày. Hôm nay là ngày thứ 49. Tôi về phòng, chịu đựng nỗi đau, đã thông qua yêu cầu xác minh của người nhàn rỗi và đặt những gì vừa xảy ra. Tôi đã nói với hắn ta. Người nhàn rỗi nói của Nhiên, sư tử đá nhỏ rốt cuộc vẫn có tác dụng thiện ác. Lúc đầu tôi không bảo cô lấy con sư tử đá, chỉ là sợ với trạng thái thần hồn hiện tại của cô, không thể chạm vào sư tử đá nhỏ nữa. Nếu hành động thô bạo, con sẽ bị người yêu nhà âm nhìn ra manh mối. Bây giờ cô nhanh chóng lén tìm người, đặt hai con sư tử đá này ở nơi khác. Trước tiên hãy tính khí âm trong nhà, điều này sẽ giúp cô có một chút thời gian. Tôi nhìn điện thoại, bây giờ là 11 giờ dưới tối, tiền chạy việc đến lấy đã không kịp rồi. Mà Bình Bình và Trương Tiểu Muội, tôi không chắc ai muốn giết tôi. Đột nhiên tôi nghĩ ra một người thích hợp. Nghiệp vụ Vương. Tôi nhanh chóng thông qua đơn kết bạn của anh ấy. Để dành thời gian, tôi đã gọi cho anh ấy một cuộc gọi thoại, nhưng luôn hiển thị chiến tuyến. Tôi gọi liên tiếp 7-8 cái mới cuối cùng kết nối được. Không đợi anh ta nói, tôi vội vàng nói Tiểu Vương, xin anh một việc, đến nhà tôi đi. Lấy con sư tử đá trước cửa nhà tôi đi. Trước tiên hãy tìm một căn phòng trống không có ai để ở đó. Ngày mai tôi sẽ tìm người xử lý việc này. Giọng nói của Tiểu Vương lộ ra vẻ ngạc nhiên. Cô Lâm, có phải vì những gì vừa xảy ra trong nhóm không? Cô đừng lo lắng quá nhiều. Tôi sốt ruột ngắt lời anh ta. Có gì lát nữa nói lại. Anh lấy đồ đi trước. Được rồi, tôi sẽ lên ngay. Tôi cảm ơn Vương. Rồi cúp máy điện thoại lúc tôi đang lo lắng đi lại trong phòng. Điện thoại lại liên tục rung mấy tiếng. Tôi tưởng là người nhàn rỗi lại gửi tin nhắn cho tôi, nhưng không ngờ vẫn là Nghiệp vụ Vương. Anh ấy nói cô Lâm, tôi đã nghĩ rồi, tôi nghĩ chuyện này vẫn cần phải nói với cô. Nghĩ rằng người nhàn rỗi thực sự là một kẻ nói dối. Anh ta ghi một ảnh chụp màn hình là ghi chép những người nhàn rỗi vừa nói chuyện trong nhóm. Nhưng trên hình ảnh của anh ấy, tên của người nhàn rỗi là năm 1801 cô Ngô. Nghiệp vụ Vương nói tiếp, trước đây cô đối diện với cô Ngô năm 1801. Có phải đã gọi điện thoại cho cô không? Để CB lấy sư tử đá đi. Tôi nói đúng. Tôi nhớ lúc đó cô ta vẫn dùng số ảo. Cô ấy gọi mấy lần rồi tôi mới trả lời. Kết quả là cô ta lên đấy rất hung hăng, nói rằng cặp sư tử đá nhỏ cao 10 cm này trước cửa nhà tôi, suýt làm cô ta sợ chết khiếp. Tôi không đồng ý. Tiểu Vương nói lúc đó cô ta cũng gọi cho tôi. Tôi đã thêm WeChat của cô ấy, ghi chú tên cho cô ta, người mà bạn không có bạn bè. Xem tên WeChat của cô ấy trong nhóm là người nhàn rỗi, và những gì tôi hiển thị bên này là tên ghi chú tôi đưa cho cô ấy. Người nhàn rỗi là tôi hỏi cô Ngô ở cửa năm 1801. Tiểu Vương nói đúng. Thực ra khi tôi vừa phát hiện ra cũng không thể cười hay khóc được. Tôi không biết tại sao cô Ngô lại lừa đảo trong nhóm. Nửa đêm đột nhiên bảo tôi đi bắt sư tử đá đi. Tôi dường như hiểu ra rồi. Tôi tiếp tục nói, ý anh là hắn làm trận chiến lớn như vậy chỉ để trả thù tôi, không đồng ý lấy sư tử đá đi. Tiểu Vương không trả lời trực tiếp câu hỏi của tôi, thay vào đó gửi thêm 2 bức ảnh nữa, là mấy chai giống hệt như ở nhà tôi. Bức ảnh còn lại là đồng xu trên cửa sổ. Nhưng phong cách trang trí này trong ảnh hoàn toàn không phải là nhà tôi. Tiểu Vương nói đây là trước đây tôi ở bên cô, tầng dưới nhà 1702M. Tôi vội vàng hỏi tại sao trong nhà anh ta cũng có những thứ này. Tiểu Vương nói nửa ngày, cuối cùng gửi đến 2 câu. Tòa nhà của chúng ta từ tầng 17 đến tầng 19. Trong mỗi ngôi nhà đều có những thứ này, cho nên cô đối diện cửa cô sẽ biết nhà cô có những thứ này. Về phần 3 tầng này vì sao có, tôi cũng đã hỏi lãnh đạo của tôi, nhưng lãnh đạo của tôi bảo tôi đừng hỏi nhiều như vậy. Đinh dong đinh dong. Tiếng gõ cửa và tiếng chuông WeChat vang lên cùng lúc. Tôi nhìn xuống điện thoại, là người nhàn rỗi gửi cho tôi 2 tin nhắn. Nếu cô gọi Nghiệp vụ Vương đến lấy sư tử đá nhỏ, bảo hắn ta lấy rồi đi. Tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn với hắn. Trước khi tôi đi công tác để tập thể dục, hàng ngày đi cầu thang về nhà, tôi đã gặp hắn ta vài lần ở cầu thang. Hắn đang nói chuyện với cô gái thấp bé kia. Cô gái lùn. Chiều cao của tôi và Bình Bình đều là 1m7, mà chị Trương khoảng 1m5-15. Mà lúc này ngoài cửa truyền đến âm thanh Tiểu Vương. Cô Lâm, tôi đến rồi. Tôi còn chưa kịp phản ứng, không biết cô bé từ đâu ra. Mở cửa ra, tôi nắm lấy cô ấy. Cô làm gì vậy? Chị Trương có vẻ bị giật mình, mắt tròn. Cô ấy do dự cho đến khi tôi đang tắm. Máy nước nóng hình như có chút vấn đề, cho nên tôi bảo nghiệp vụ lên xem. Tôi sợ lát nữa các cô tắm sẽ gặp nguy hiểm. Tôi cố gắng kéo ra một nụ cười. Hôm nay muộn rồi, ngày mai lại bảo nghiệp vụ đến sửa. Trương gật đầu, kêu Tiểu Vương qua cửa. Ngày mai anh quay lại đi. Tiểu Vương dường như có chút do dự. Lâm tiểu thư, đồ ở cửa còn muốn lấy đi không? Tôi hỏi lại và nói, lấy đi. Theo ý tưởng của Tiêu Vương, nếu năm 1801 giả làm chỉ để trả thù, tôi đã di chuyển con sư tử đá nhỏ. Tôi chỉ mất mặt. Nhưng nếu những gì người nhàn rỗi nói là sự thật, vậy có thể cứu mạng tôi. Cái nào nhẹ cái nào nặng. Nhưng lời nói của tôi vừa rơi xuống, một giọng nói khẩn trương vang lên. Cô định lấy cái gì? Bản năng của tôi là nhìn thẳng vào người đang nói, chính là Bình xông ra khỏi phòng. Tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho Tiểu Vương bằng điện thoại di động. Lấy rác ở cửa đi. Tôi mỉm cười, quay đầu sang một bên và nắm lấy cánh tay phẳng. Vừa rồi Tiểu Muội gọi Tiểu Vương đến sửa đồ. Tôi bảo anh ta mang rác ở cửa đi cùng. Bình Bình lại vẻ mặt nghiêm túc đẩy tôi ra. Mở cửa ra,
Đúng lúc thấy Tiểu Vương muốn lấy sư tử đá nhỏ. Đừng đụng vào nó, Vương dừng tay lại. Dùng ánh mắt hỏi ý kiến của tôi, Bình Bình cũng quay đầu nhìn về phía tôi thở dài nguyệt nguyệt. Là cô Ngô từ năm 1801 lại đến tìm cô sao? Thấy tôi không nói gì, Bình Bình lại ném ra một câu kinh thiên sấm sét. Nhưng cô Ngô năm 1801 đã chết 3 năm rồi.